khai trường của tác giả thơ Nguyễn Quý. Em xin cảm ơn tất cả các anh các chị. Vì em không nhìn thấy hết bình luận, cho nên các anh các chị thông cảm cho em. Để ít nữa sướng like em sẽ chào từng người nhé. Thu vàng đến với quê ta, hòa vào tiếng hát lời ca khai trường. Trẻ thơ mầm non đắp đắp nương quê hương mong chờ. Các em thực hiện ước mơ của người đi trước đón chờ. Trường nay đạp chuẩn quốc gia, niềm vui thấm đường đậm đà nếp xanh. Trường vui đẹp chuẩn đi về, theo lời bác dạy xây quê.